Xin chào tất cả các bạn đã quay lại kênh Anh Min Audio. Ở tập trước, sau khi chuẩn bệnh thành công cho thị nữ Trác Cửa, thì Tần Trần và Trác Thanh Phong cũng may mắn được đặt cách cho vào. Dưới sự hướng dẫn của thị nữ này, đám người rất nhanh đi đến một đại sảnh rộng lớn. Vừa đến nơi, thị nữ kia liền lên tiếng nói: "Tất cả các ngươi ở đây chờ, ta đi báo cho Dược Vương đại nhân một tiếng." Thị nữ này vừa đi, thì cả đám người liền bắt đầu bàn luận về mục đích lần này đến đây. Do đi cửa sau tiến vào, nên hai người Tần Trần liền bị cả đám hắt hủi, nhưng mà đứng ngoài hắn vẫn nghe loáng thoáng được mục đích đến đây của đám người, chính là muốn xin một chân được thăng cấp lên hạ đẳng thế lực, từ đó mà có được 3 danh ngạch tiến vào Thiên Ma bí cảnh. Ngoài vấn đề đó ra, thì Tần Trần còn biết được, lần này Dược Vương viên chủ không có tiến vào Thiên Ma bí cảnh. Khi biết được thông tin này, Tần Trần không sao lý giải nổi tại sao Dược Vương viên chủ lại từ chối cơ hội này. Vì theo như đám người Trác Thanh Phong từng nói, chỉ cần là thất giai vũ vương, khi tiến vào Thiên Ma bí cảnh thì có cơ hội rất cao có thể đột phá đến võ hoàng. Mà lần này, Dược Vương viên chủ lại là vũ vương hậu kỳ đỉnh phong, thì cơ hội sẽ càng lớn hơn. Thấy được nghi hoặc đó của Tần Trần, Trác Thanh Phong đứng bên liền nói: "Có thể Dược Vương viên chủ lo sợ bản thân khi tiến vào Thiên Ma chiến trường, thì kẻ thù sẽ đến đây cướp hết linh dược chân quý." Nghe được lý do này của Trác Thanh Phong, Tần Trần cũng bất đắc dĩ chấp nhận, vì hiện tại đây là lý do hợp lý nhất rồi. Đúng lúc này, thanh âm của thị nữ trước kia đột nhiên vang lên nói: "Viên chủ đại nhân đến." Giọng nói vừa dứt, thì ngay sau đó có một bà lão mặc áo bào trắng bước vào. Khi lão bà này vừa vào, thì cả đám đều khom người cúi chào. Về phía Tần Trần, khi cảm nhận qua khí tức trên người bà lão này, thì như phát hiện ra điều gì, làm hai mắt hắn đột nhiên sáng lên. Vừa vào đến nơi, Dược Vương viên chủ liền an tọa, rồi sau đó lên tiếng hỏi: "Không biết hôm nay mấy vị dùng Dược Vương phù đến gặp ta là có chuyện gì?" Nghe thế, một tên võ giả trong cả đám tiến lên nói: "Viên chủ đại nhân, bọn ta lần này tới đây là muốn tại Bách Triều chi địa thành lập một cái thế lực hạ đẳng. Nhưng do Thiên Ma bí cảnh sắp mở ra, nên ở Bách Triều chi địa đã dừng xét duyệt hạ đẳng thế lực rồi. Hôm nay chúng ta đến đây là muốn viên chủ đại nhân hỗ trợ nói giúp một câu, để chúng ta có thể thành lập được một cái hạ đẳng thế lực." Nghe tên này nói xong, Dược Vương viên chủ liền hỏi: "Các ngươi muốn thành lập hạ đẳng thế lực để lấy danh ngạch tiến vào Thiên Ma bí cảnh sao?" Biết chuyện này cũng không giấu được, thế nên cả đám đều gật đầu. Thấy vậy, Dược Vương viên chủ lại nói: "Chuyện này thứ cho ta không thể giúp được." Nghe thấy Dược Vương viên chủ nói vậy, Hứa Long vội vàng bước ra nói: "Viên chủ đại nhân, bọn ta nguyện ý dùng Dược Vương phù để đổi lấy cơ hội này, đồng thời còn đóng góp thêm một số vương cấp linh dược nữa, mong viên chủ nói giúp một câu." Nghe thấy Hứa Long nói vậy, Dược Vương viên chủ thở dài nói: "Không phải là ta không muốn giúp, mà trước đó ta đã cùng 7 đại vương triều nói qua, lần này tiến vào Thiên Ma bí cảnh ta không có tham gia. Hiện tại mấy vị yêu cầu như thế, là muốn ta cùng 7 đại vương triều nuốt lời sao?" Nói xong lời này, thấy cả đám võ giả bên dưới không nói gì nữa, thì Dược Vương viên chủ lại nói tiếp: "Nếu hôm nay các vị đến đây vì chuyện này, thì hiện tại có thể rời đi được rồi." Biết lần này cũng không được chuyện, mà Dược Vương viên chủ lại có ý đuổi khách như thế, nên cả đám người cũng đành quay người rời đi. Mà khi cả đám đã đi ra khỏi cửa, lại thấy Trác Thanh Phong đang đi đến chỗ Dược Vương viên chủ đang định nói gì, thì Hứa Long liền lớn tiếng quát: "Hai người các ngươi trước đó đã lừa gạt thị nữ của Dược Vương viên, hiện tại lại còn muốn lừa gạt Dược Vương viên chủ nữa sao?" Vừa nghe được lời này của Hứa Long, Dược Vương viên chủ ánh mắt lạnh lùng liền nhìn qua hai người Tần Trần. Thấy ánh mắt đó của Dược Vương viên chủ, thị nữ kia lập tức nói: "Viên chủ đại nhân, đệ tử cũng không phải bị lừa dối, mà là trên người đệ tử có vấn đề, mà hai vị đại nhân này chỉ giúp đệ tử chẩn đoán một phen. Với lại đệ tử thấy bọn họ nói có quan hệ sâu xa với ngài nên mới cho họ vào." Hứa Long đứng bên cạnh, thấy cơ hội bơm đểu đã tới, nên hắn liền lên tiếng nói: "Cô nương, tuổi ngươi còn trẻ nên rất dễ dàng bị hai người này lừa. Còn như việc có quan hệ sâu xa với viên chủ đại nhân thì không có khả năng, vì hai người này chỉ đến từ một cái vương triều hạ đẳng mà thôi, làm sao mà có quan hệ gì cùng với viên chủ đại nhân được, huống chi đến hiện tại đại nhân cũng không biết hai người họ là ai." Hứa Long vừa nói xong, thì một cổ sát ý băng lãnh từ trên người Dược Vương viên chủ truyền ra, trong nháy mắt đã cầm cố Tần Trần và Trác Thanh Phong lại. Lúc này, thấy có cơ hội tốt để kéo gần quan hệ với Dược Vương viên chủ, nên Hứa Long liền nói: "Viên chủ đại nhân, hai người này để cho vãn bối bắt lại, rồi sau đó sẽ giao cho người giải quyết." Dứt lời, Hứa Long liền hướng Tần Trần và Trác Thanh Phong đánh tới. Mà Trác Thanh Phong lúc này đang bị khí cơ của Dược Vương viên chủ tỏa định, nên chân nguyên trong cơ thể rất khó vận chuyển,
vì thế mà nhất thời chưa biết đối phó với Hứa Long như thế nào. Nhưng đúng lúc nguy cơ đó, Tần Trần mạnh mẽ để linh hồn lực phát tán đi ra, trong chớp mắt đã phá tan khí cơ trói buộc của Dược Vương Viên Chủ, sau đó hắn liền phóng 2 đạo tinh thần trùng kích về phía Hứa Long. Về phía Hứa Long, vừa bị trúng 2 đạo tinh thần trùng kích của Tần Trần, thì thân hình đang lao tới của hắn lập tức đình trệ lại, cả người hắn lúc này như rơi vào một hầm băng vậy. Mà nhân cơ hội đó, Tần Trần lập tức truyền âm bảo Trác Thanh Phong ra tay. Nghe vậy, Trác Thanh Phong cũng không có do dự, chân nguyên trong cơ thể vừa được giải khai, thế là hắn toàn lực đánh một quyền về phía Hứa Long. Do không có chút phòng bị nào, nên Hứa Long liền bị Trác Thanh Phong đánh cho hộc máu bay ngược ra sau. Thế vậy, Dược Vương Viên Chủ lớn tiếng quát, ở địa bàn của ta mà các ngươi cũng dám động thủ sao? Dứt lời, một cổ khí cơ gấp mấy lần lúc trước từ trên người Dược Vương Viên Chủ phát ra, lại lần nữa cầm cố hai người Tần Trần. Thấy hành động đó của Dược Vương Viên Chủ, thì Tần Trần cười lạnh nói, thì ra Dược Vương Viên Chủ đại danh đỉnh đỉnh tại Triêu Thiên Thành, cũng chỉ có thế này thôi. Thị nữ kia của ngươi rõ ràng là có bệnh, mà ngươi thì đang đạo thấp kém không nhìn ra được, ngược lại người khác nhìn ra thì ngươi lại không cho là đúng. Ban đầu đến đây, ta vốn tưởng rằng Dược Vương Viên Chủ có năng lực, định hợp tác làm ăn, nhưng bây giờ xem ra cũng không cần nữa rồi. Mà ta nhìn ngươi cũng là có bệnh, hơn nữa bệnh tình cũng không hề nhẹ đó. Vừa nghe Tần Trần nói xong lời này, Dược Vương Viên Chủ liền đứng bật dậy, khí tức kinh khủng trên người bạo phát mà ra, rồi lão bà này liền hướng Tần Trần hỏi, ngươi nói cái gì? Thấy biểu hiện đó của Dược Vương Viên Chủ, Tần Trần bình tĩnh nói, chẳng lẽ không đúng sao, nếu không phải ngươi có bệnh, thì làm sao phải đến Triêu Thiên Thành, trồng nhiều linh dược như vậy để trị liệu thương thế? Nghe Tần Trần nói xong, con người của Dược Vương Viên Chủ liền co rụt lại, theo đó là một tia sát ý nhàn nhạt phóng ra. Mà thấy biểu hiện đó của Dược Vương Viên Chủ, Tần Trần thản nhiên nói, hôm nay ta đến đây là muốn cùng Dược Vương Viên Chủ hợp tác làm ăn, nhưng xem ra Viên Chủ đại nhân cũng không có hảo tâm gì. Nghe Tần Trần nói vậy, Dược Vương Viên Chủ liền sai thị nữ tiễn khách. Mà thấy thế, Hứa Long vừa chật vật đứng dậy liền nói, tiền bối, hai người này ăn nói bừa bãi, xin thỉnh ngài ra tay giết chết hai người này để răn đe. Thấy Hứa Long lắm lời như thế, Dược Vương Viên Chủ tức giận nói, người đang dạy ta cách làm việc sao, nếu còn không cút, thì đến lúc đó đừng có trách ta không khách khí. Nhìn thấy vẻ mặt tức giận này của Dược Vương Viên Chủ, thì Hứa Long cũng chỉ biết cút đuôi rời đi mà thôi. Ngay khi tất cả mọi người đã đi hết, Dược Vương Viên Chủ liền hướng hai người Tần Trần nói, hai vị cuối cùng là ai? Nghe Dược Vương Viên Chủ hỏi vậy, Trác Thanh Phong liền nhanh chân tiến lên nói, vãn bối Trác Thanh Phong, gia sư là Bắc Thiên Vực Đan Các Hiên Dật Dược Vương, xin ra mắt tiền bối. Khi thấy tiểu bối trước mặt chính là đệ tử của người quen cũ, làm Dược Vương Viên Chủ có chút ngạc nhiên, nhưng ngay sau đó lão bà này lại hỏi, Hiên Dật Dược Vương ở Bắc Thiên Vực Đan Các, thân phận cao quý như thế, sao mà đệ tử của hắn lại tới vùng hẻo lánh này? Nghe Dược Vương Viên Chủ hỏi vậy, Trác Thanh Phong nét mặt đau khổ nói, năm đó do vãn bối đắc tội với người của Phiêu Miểu Cung, mà dưới sự tức giận của Phiêu Miểu Cung, thì Bắc Thiên Vực Đan Các cũng không làm gì được, nên gia sư cũng không có cách nào đem vãn bối lưu lại, thế nên đành giáng vãn bối xuống Bách Triều chi địa. Mà vừa nghe thấy ba chữ Phiêu Miểu Cung, Dược Vương Viên Chủ liền phát ra một tia hận ý rồi lập tức biến mất, sau đó thì lạnh lùng nói, đường đường là Bắc Thiên Vực Đan Các, mà lại để Phiêu Miểu Cung ép cho không ngóc đầu lên được, đúng là một cái phế vật. Mà nghe Dược Vương Viên Chủ tổng si vả Đan Các như vậy, thì Trác Thanh Phong cũng không biết nói gì, sau một lúc hắn cười khổ nói tiếp, năm đó tiền bối có đến gặp sư tôn, lúc đó ta ở bên cạnh sư tôn nên cũng được gặp tiền bối. Khi đó thấy ta, tiền bối có nói, bản thân ta tinh thần lực suy yếu, nên cả đời này không thể nào có thành tựu Dược Vương được. Nghe được lời này của Trác Thanh Phong, Dược Vương Viên Chủ liền cau mày như là nhớ đến được điều gì. Sau đó lão bà này liền nói, ngươi chính là cậu thiếu niên năm đó, chỉ hơn 10 tuổi đã đạt đến ngũ phẩm cảnh giới. Đến đây mình xin kết thúc nội dung của tập này. Mọi người nhớ like và đăng ký kênh để nhận được thông báo sớm nhất khi mình ra video nhé.